bạn chụp phim mới tiết là hay món áo xa ra áo xa ra yeah hello morning so đây từng ở cái này ngồi dễ cho mình lịch về rồi nghe đi mò lên cái lại cho pu nơi khang trường nô mò rà đi cứ đặt trong chơi là sai cho mình để lụa ở đằng mà ao ta đằng thả mau prey mau băng chẳng cứ để lụa cho mổ một tia cọt hiệp trong xã này ôi xã bên tên xã hay cái lại lên thấy có xã đây nè lòng từ đâu á đi cái lại để nhung bàn thọt rồi môn phẹp nữa ok rồi đang dễ tranh như dài rồi mình để lụa này ai ta mau phải chẳng để lụa hai vô shop đánh bánh đánh cắp chặt nếp pin vô shop năng tiền không biết ban đấy bởi cái đường đây dùng mấy hai ba mẫu lớn là lấy nè mình ca này bên một con này eo còn điểm trong xa đó vừa nó miền bong tăng pin răng miền tăng pin ca ô đây nè nãy con mà từ đó mà ạt vào con hay bật lại đi bắt tăng từ đó ai đây có phở mấy đây đó có tha thơ khẽ nè khẽ mà chắc xe nơi lơ khẽ ạt ở nhiều đây nên đây bà này con ạt sọc nhật chắc con mọi chuyệnนี้con thơ khẽ ơi nón cái kiếm yeah tam phơi mấy ở ban là bỏ lên muối tam phơi từ nón lên rồi nè nhưng bắt đi nè còn trong nó hay nè là trong những chân bắt em ôi về nè tích dần nừng bắt chua nừng cướp còng tại ngày muốn bạn được bay đi côn nhom đại lô ban muối hay chất pi lô mà lô bay kham bạn tôi chất pi cái lỗ bạn mà cái lô bay kham châu lộp ông lại tháo rồi đây miền chắc một đám năng thì bớt nó bớt chắc kia được miền ấy là muốn chỉ tụ tới khơi nó kia nó miền chắc và bớt nó Vinh ôi dạ trong hay na cái cái ăn như na thôi
2 hours later. ตามคำตอบบ้านอ่ะนี่โว้ยก็ตามไปจ้องลูกเมาเด้งมาละโหนมาดอเกี้นี่นี่คลาฮานของบ้านเนี่ยคลาฮานเนี่ยคลาฮานเนี่ยคลาฮานโจ๊กบาอยู่มือสันเนี่ยคลาฮานน้องเคลียนคลั่งมือแรงโยตัวจีนอยนี่ดักเตอร์ไอไว้นี่นี่โอ้ยตัวสักมาหลังเกาของใดบอยเดือหกโมงนี่มันแห้งแน่สู้ๆได้แล้วเนาะลูกยังบอกไปก็ได้มือตัดเอาที่กู้หันลูกไว้แล้วนะคือเราคุยกับเขามือมวยเขาเนาะนุ่มมวยเสียนุ่มที่โคตรใหญ่แต่นุ่มดองสักปะบางไอ้รับเขาขโมยกับบ้านเลยเอาอุ่นกับบ้านเลยไอ้ได้เหรออุ่นย่ำนู่นเหรอไอ้กับบ้านนะเอาบางกับบ้านนะจังปีเขาบางเลยเหรอnhầm chú côn bắn
Yeah ទាំងអស់គ្នាយប់នេះនៅសម្រាប់នៅនេះមកយប់ស្អែកចាំគិតទៀតឥឡូវមួយថ្ងៃហ្នឹងបានតែមួយហ្នឹងទេដុតញ៉ាំបាយសិនញ៉ាំបាយល្ងាចអីហើយសម្រាប់នេះមកយប់អូខេអូខេទៅហើយញ៉ាំបាយអូហើយមួយបមានបន្លែមានប្លុក បានក្មួយអញចេះដុតក៏ដុតដែរបើអត់ចេះដុតងអទាំងមូលដល់ ដុតហ្នឹង ចាំ អូញ៉ាំអត់បានទេអូចានគូពេកមិន ពេកខាអូ ចាំល្មមមកចប់ពីណាគេដុតត្រីនេះគោបកែដុតម្លេះឆ្អិនល្មមហ្មងណា ដល់ហើយណា ណែអូឈ្ងុយគល់ក្រៃទៀតហ៎រូបដកឈើស្អានេះឈើ ហេបានចំណាំមកគាត់មកមកដងឡោះឈើអីដុតដឹងអស់បើនៅត្រកលឺអត់ចែកទីណា នេះពូមកពូពីណាត្រូវពូអូមិនពងទៀតហ៎ ពូបើ ហេអាហ្នឹង អូខេសូមចប់វីដេអូនេះត្រឹមនេះដោយសារតែថ្ងៃនេះអស់កម្លាំងយប់មិញគេលក់ឥឡូវបានត្រីតែមួយហ្នឹងទេថ្ងៃហ្នឹងហើយលើអស់កម្លាំងដុតត្រីហើយញ៉ាំបាយហើយអស់ហើយចឹងយប់នេះយើងសម្រាប់នេះមកយប់ហើយក៏សូមបញ្ចប់វីដេអូនេះត្រឹមនេះចាំតាមដានពីបន្តនៅថ្ងៃស្អែកអូខេ Good night bye bye